Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 25 tháng 5 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Trung Quốc đưa tên lửa phòng không tiên tiến nhất vào thử nghiệm khắc nghiệt. Trung Quốc nói Mỹ dối trá khi tung tin virus lọt khỏi phòng thí nghiệm Vũ Hán. Đài Loan trước áp lực dồn nén, cầu viện Trung Quốc hay là cạn kiệt vaccine. Bà Aung San Suu Kyi lần đầu tiên xuất hiện sau cuộc đảo chính. Hàng trăm nghìn sinh viên Myanmar bỏ học vì không muốn chịu giáo dục nô lệ. Iran bị tố để lại dấu vân tay khắp nơi trong xung đột Israel và Hamas. Tất cả sẽ được cập nhật nhanh trong bản tin ngay sau đây. Không quân Trung Quốc đã đưa phiên bản nâng cấp của một trong những hệ thống tên lửa phòng không tiên tiến nhất của họ là HQ-9B vào cuộc thử nghiệm cực kỳ gắt gao ở miền chiến thuật không quen thuộc. Cuộc diễn tập đạt tới độ khó gần như là tối đa, theo đài truyền hình nhà nước CCTV cho biết. Nói về cuộc tập trận này, tướng không quân Du Tao cho biết, chúng tôi muốn học cách bảo vệ và duy trì hệ thống vũ khí mới ở môi trường địa hình phức tạp, thêm vào đó là muốn ngụy trang tốt hơn. Trong cuộc diễn tập, một lữ đoàn tên lửa không đối đất thuộc không quân Trung Quốc đã di chuyển 500 km đến vùng chiến địa không quen thuộc và bắt đầu tập trận mô phỏng. Sử dụng hệ thống HQ-9, lữ đoàn không quân đã bắn hạ 4 mục tiêu máy bay không người lái UAV chỉ với 4 phát, nghĩa là tất cả đều trúng đích. Được biết, hệ thống HQ-9B sử dụng bệ phóng đứng, tên lửa đất đối không tầm trung và xa, được phát triển cho POA nhằm đánh chặn các mục tiêu trên không ở khoảng cách xa 250 km. Hệ thống này đã được triển khai đến các đảo bồi đắp nhân tạo phi pháp trên Biển Đông vào năm 2016. Nhà bình luận quân sự Tống Trung Bình cho biết, cuộc diễn tập cho thấy Trung Quốc có ý định tăng cường và triển khai thêm vũ khí mới như HQ-9B đến các vùng chiến địa mới vào bất cứ lúc nào. Ông Jiang Zemin, Giám đốc Viện An toàn Sinh học Quốc gia Vũ Hán, tuyên bố rằng báo cáo của các quan chức tình báo Mỹ về virus lọt khỏi phòng thí nghiệm Vũ Hán là một lời nói dối trắng trợn. Phát ngôn của ông Jiang đưa ra sau khi tờ Wall Street Journal của Mỹ trích nguồn Ủy ban Tình báo Hạ viện cho biết một số nhà nghiên cứu ở Viện Virus học Vũ Hán đã phải điều trị y tế từ tận tháng 11 năm 2019 trước khi Trung Quốc lên tiếng về bùng phát dịch viêm phổi lạ. Ông Yuan cho biết, tôi đã đọc bài báo của Mỹ, hoàn toàn là một lời nói dối trắng trợn. Bài báo cho rằng nhiều nhà nghiên cứu ở Viện Vũ Hán đã đổ bệnh vào mùa thu năm 2019 với triệu chứng giống như Covid-19. Bình luận về thông tin này, ông Yuan nói, đó chỉ là những cáo buộc vô căn cứ, phòng thí nghiệm không ghi nhận các trường hợp như vậy, và tôi cũng không biết họ lấy nguồn thông tin từ đâu. Theo Reuters, một nữ phát ngôn của Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ không bình luận trực tiếp về bài viết trên tờ Juno, nhưng nói rằng chính quyền Tổng thống Joe Biden đã liên tục đặt ra nghi vấn về những ngày bùng phát dịch Covid-19, bao gồm nguồn gốc xuất phát từ Trung Quốc. Trước đó, Mỹ, Na Uy, Canada, Anh và nhiều nước khác vào tháng 3 đã bày tỏ lo ngại về cuộc điều tra của WHO ở Vũ Hán. Các nước cho rằng cuộc điều tra này không minh bạch, bị cản trở do các yếu tố chính trị. Nhiều quốc gia kêu gọi tiến hành một cuộc điều tra chuyên sâu và triệt để hơn. Tại Đài Loan, ca nhiễm Covid-19 liên tục tăng hàng trăm trường hợp mỗi ngày trong thời gian gần đây đã gây áp lực rất lớn cho giới chức Đài Loan về việc có nhập vaccine từ Trung Quốc hay không. Hiện hòn đảo chỉ tiêm phòng cho 1% dân số. Đài Loan và Trung Quốc đã chỉ trích nhau gay gắt liên quan đến Covid-19 kể từ khi đại dịch bùng phát. Hòn đảo tự trị tố cáo Bắc Kinh lan truyền tin tức giả, chặn đường gia nhập WHO, trong khi đó Trung Quốc cho rằng Đài Loan đang tham gia vào trò chơi chính trị khi từ chối nguồn viện trợ vaccine của Bắc Kinh. Đài Loan đến giờ chỉ nhận được khoảng 700.000 liều vaccine, tất cả đều là của AstraZeneca và chúng đang cạn kiệt nhanh chóng. Trong khi đó, Đài Loan đặt hàng 1 triệu liều vaccine từ nhiều hãng dược khác, bao gồm Moderna, nhưng chưa được bàn giao. Đài Loan như ngồi trên đống lửa vì thiếu hụt vaccine. Vào cuối tuần, bà Hong Xiu-chu, cựu chủ tịch đảng đối lập Quốc dân đảng, đã lên tiếng kêu gọi chính quyền Đài Loan nên nhập vaccine Trung Quốc càng sớm càng tốt, bởi vì chúng đáp ứng điều kiện quốc tế, trong khi Đài Loan đang bị dịch bệnh đe dọa và không thể chờ thêm nữa. Bà Hong nói, đến lúc này mạng sống là quan trọng nhất, nên chúng tôi một lần nữa trân trọng kêu gọi chính quyền bà Thái Anh Văn hãy nhớ, kẻ thù thật sự là virus không phải là đại lục. Quốc dân đảng được nhiều người cho là có quan điểm thân Trung Quốc. Đứng trước tình huống khẩn cấp, lãnh đạo cơ quan y tế Đài Loan Trần Thời Trung cho biết Trung Quốc không cung cấp đủ bằng chứng cho thấy vaccine của họ an toàn và nhiều người dân Đài Loan cũng không muốn triển khai các loại vaccine Trung Quốc. Dù vậy, ông Trần nói chính quyền Đài Loan sẽ cân nhắc lại các luật về cấm nhập khẩu một số mặt hàng từ Trung Quốc, bao gồm cả vaccine. Ông Trần đã điện đàm trực tuyến với người đồng nghiệp Mỹ Xavier Becerra vào tuần trước về vấn đề vaccine, tuy nhiên đã không tiết lộ nội dung trao đổi. Dù vậy, hai nguồn tin nói với Reuters rằng Mỹ đã cam kết đẩy nhanh cung cấp vaccine theo yêu cầu cấp bách của Đài Loan.
Kể từ khi Myanmar rơi vào thảm họa đảo chính, quân đội lên nắm giữ quyền lực, thì người dân của đất nước này đã quay cuồng trong vòng xoáy bạo lực khi các cuộc biểu tình chống chính quyền quân đội lan rộng. Và có lẽ một diễn biến mới nhất được ghi nhận vào hôm thứ Hai ngày 24 tháng 5 vừa qua chính là hình ảnh được người dân nước này trông đợi nhất. Đó chính là sự xuất hiện lần đầu tiên của nhà lãnh đạo bị phế truất Myanmar Aung San Suu Kyi tại phiên tòa hôm thứ Hai. Luật sư Kim Myung-jo là trưởng nhóm pháp lý có cơ hội gặp mặt bà Suu Kyi trong 30 phút trước phiên điều trần đã kể lại với Reuters rằng bà Aung San Suu Kyi trông có sức khỏe tốt. Theo Reuters, trong buổi họp với nhóm luật sư mới nhất, bà Suu Kyi đã chúc mọi người sức khỏe tốt và cũng đề cập đến việc Đảng Liên đoàn Quốc gia vì Dân chủ của bà có thể sớm bị giải tán. Luật sư Tam Mamau sau đó đã thuật lại lời nói của bà Suu Kyi với Reuters rằng bà ấy nói đảng được thành lập vì người dân nên đảng sẽ ở đó miễn là người dân còn tồn tại. Bà Suu Kyi nói rằng bà rất quan tâm đến người dân, đảng của bà được thành lập từ nhân dân và miễn là người dân còn thì đảng còn và đảng có thể tồn tại ở bất kỳ đâu mọi người sinh sống. Bà Suu Kyi, 75 tuổi, người đạt giải Nobel Hòa bình năm 1991 vì những nỗ lực xây dựng nền dân chủ. Không may mắn đảo chính nổ ra, bà Suu Kyi nằm trong số hơn 4.000 người bị giam giữ kể từ cuộc đảo chính. Bà phải đối mặt với các cáo buộc từ hành vi làm lộ bí mật nhà nước Myanmar, nhận hối lộ, nhập khẩu trái phép thiết bị liên lạc và vi phạm các quy định về phòng chống Covid-19. Phóng viên của AFP cho biết, vào ngày thứ Hai hôm qua, thủ đô Naypyidaw của Myanmar đã chứng kiến sự hiện diện dày đặc của lực lượng an ninh, với con đường dẫn đến tòa án, nơi diễn ra phiên điều trần của bà Suu Kyi, đã được rào chắn kỹ lưỡng bởi lực lượng xe đặc chủng của cảnh sát. Nguồn tin từ AFP cho biết, phiên điều trần tiếp theo của bà Suu Kyi được ấn định vào ngày 7 tháng 6. Được biết, bà Suu Kyi cũng đã gặp mặt cựu tổng thống Win Myint, người đã bị lật đổ và bắt giữ cùng bà Aung San Suu Kyi. Trước hôm thứ Hai, bà Aung San Suu Kyi chỉ xuất hiện qua các video và không được phép nói chuyện trực tiếp với luật sư của mình. Tuy nhiên, chính quyền quân đội chỉ viện dẫn lý do an ninh cho hành động này. Trong lúc đó, hàng trăm nghìn sinh viên trên khắp Myanmar sẽ tiếp tục tẩy chay các lớp học khi năm học bắt đầu vào ngày 1 tháng 6 để phản đối cái mà một số người gọi là giáo dục nô lệ quân đội. Cuộc tẩy chay này của các sinh viên được coi là hành động phản đối mới nhất dành cho chính quyền quân đội Myanmar, kéo dài cuộc chiến đẫm máu và đã diễn ra ở Myanmar. Theo Nikkei Asia, các trường học và đại học của quốc gia này đã đóng cửa hơn một năm do đại dịch, nhưng chính quyền quân đội quyết tâm sẽ mở cửa vào ngày 1 tháng 6. Do đó, Hội đồng Quản lý Nhà nước của quân đội đang thúc giục các giáo viên và giáo sư hợp tác và đảm bảo rằng học sinh tham gia các lớp học đều đặn. Tuy vậy, dưới đôi mắt của người dân Myanmar, trường học đã trở thành một tổ chức của quân đội, đóng vai trò trong nỗ lực của quân đội nhằm trấn áp những người biểu tình chống đối. Theo một số nguồn tin của Liên đoàn Giáo viên Myanmar, gần 150.000 giáo viên từ các trường đại học và trường học đã bị đình chỉ vì từ chối làm việc dưới chế độ quân đội. Số giáo viên bị đình chỉ gần bằng 1/3 trong số tổng 430.000 giáo viên tại Myanmar. Các lớp học dành cho sinh viên đang theo học chương trình thạc sĩ và những người đang học năm cuối chương trình cử nhân đã mở cửa lại vào ngày 5 tháng 5, nhưng rất ít giáo sư và sinh viên xuất hiện vì ảnh hưởng bởi cuộc tẩy chay mới nhất. Liên quan đến căng thẳng giữa Israel và Hamas, mới đây người phát ngôn lực lượng phòng vệ Israel IDF, ông Jonathan Conricus khẳng định Iran đóng vai trò chủ chốt trong việc kích động mâu thuẫn. Ông Jonathan khẳng định chắc chắn Iran đã cung cấp thông tin, nguồn lực tài chính, sự tham vấn từ các chuyên gia, thậm chí là cả nhúng tay vào thực chiến. Trên đài Fox News, người phát ngôn của IDF cáo buộc dễ dàng phát hiện dấu tay của Iran trên mọi bằng chứng, từ nguồn ngân sách, thông tin đến nhân lực, để hậu thuẫn cho tổ chức vũ trang Hamas. Trước đó, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu hôm 20 tháng 5 cũng tuyên bố đã bắn hạ một chiếc UAV vũ trang của Iran nhắm vào lãnh thổ Israel. Ông Netanyahu nói thêm, điều này cho thấy Iran là bên đứng sau mỗi hành động gây hấn ở Trung Đông và trên thế giới. Họ không chỉ ủng hộ tài chính cho các nhóm Hồi giáo ở dải Gaza, mà còn cung cấp vũ khí cho Hamas và Hezbollah, xây dựng nền tảng cho những tổ chức này vận hành. Nga cho biết đang soạn thảo khung chương trình nghị sự phục vụ cho hội nghị thượng đỉnh, nhiều khả năng sắp diễn ra giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Mỹ Joe Biden. Thông tin này do hãng thông tấn Interfax dẫn nguồn Bộ Ngoại giao Nga cho biết vào ngày 24 tháng 5. Trước đó, ông Biden nêu kỳ vọng có thể hội đàm với ông Putin trong chuyến công du đến châu Âu. Truyền thông Nga tuần trước cũng đưa tin Thụy Sĩ có thể là địa điểm được chọn trong kế hoạch tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh giữa hai nhà lãnh đạo vào tháng 6 sắp tới. Cuộc gặp sẽ diễn ra trong bối cảnh hai cường quốc đã tồn tại nhiều bất đồng khó lắng dịu. Ông Biden vào tháng 3 đã gọi ông Putin là kẻ sát nhân, đồng thời triệu hồi đại sứ Mỹ ở Moscow về Washington để tham vấn khi mâu thuẫn Nga-Mỹ leo thang. Tuy nhiên, trong cuộc gặp mới đây giữa Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov và Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken,
Hai bên đã đồng ý tạm gác lại những khác biệt sâu sắc để cùng hợp tác trong một số lĩnh vực như chống lại đại dịch toàn cầu. Hải cảnh Tây Ban Nha hôm 24 tháng 5 đã dùng trực thăng chuyển 36 người di cư được giải cứu trên Đại Tây Dương đến nơi an toàn. Họ mắc kẹt trên vùng biển động dữ dội do một cơn bão mạnh. Nhóm người di cư đến từ các nước vùng cận Sahara, gồm có 17 người đàn ông và 13 người phụ nữ, gồm cả một sản phụ. Ngoài ra còn có 5 trẻ em và một trẻ sơ sinh. Tất cả được giải cứu trên vùng biển cách quần đảo Gran Canaria của Tây Ban Nha khoảng 30 dặm. Những người di cư sau đó được vận chuyển bằng đường hàng không đến sân bay Tell do tàu chiến không thể ứng cứu họ vì biển động dữ dội. 8 nạn nhân đã phải nhập viện do mất nước và hạ thân nhiệt. Trong sứ mệnh giải cứu phức tạp, một người đã ngã xuống biển và vẫn đang mất tích. Lực lượng hải cảnh đang tìm kiếm suốt 4 giờ đồng hồ nhưng vẫn chưa thấy tung tích của người này. Bộ Nội vụ Tây Ban Nha đã báo cáo đến gần 5.000 người di cư đặt chân đến quần đảo Gran Canaria bằng đường biển. Chủ yếu họ mong muốn tìm kiếm một cơ hội đổi đời ở châu Âu, trốn chạy khỏi cái nghèo và bạo lực ở quê nhà. Sau khi hứng chịu cơn bão mạnh Tauktae ở bờ biển phía Tây vào tuần trước, Ấn Độ lại đang chuẩn bị cho siêu bão có tên là Yas, dự kiến sẽ đổ bộ vào ngày 26 tháng 5. Chính quyền các bang Tây Bengal và Odisha đã bắt đầu sơ tán hàng nghìn người khỏi các khu vực ven biển. Lực lượng ứng phó thảm họa quốc gia cùng với quân đội Ấn Độ đang khẩn trương chuẩn bị ứng phó bão. Chuyên gia cảnh báo rằng, khi đổ bộ đất liền, bão có thể đạt sức gió 165 km/h, giật tới 185 km/h. Không quân Ấn Độ đã triển khai một máy bay C-130 mang theo 21 tấn thiết bị thiết yếu đến hỗ trợ người dân ven biển miền đông đất nước. Hơn 300 nhân viên của lực lượng ứng phó thảm họa đã sẵn sàng công tác phòng chống bão nguy hiểm. Việc bố trí dự trữ lương thực, nước uống và các nguồn cung cấp thiết yếu khác cũng đang được giới chức địa phương khẩn trương tiến hành. Bất chấp cả đất nước Ấn Độ đang quay cuồng trong đại dịch Covid-19, một cặp đôi vẫn kiên quyết lách luật tổ chức một đám cưới trên không có 102 với sự tham gia của hơn cả trăm khách mời từ họ hàng hai bên gia đình. Được biết, cô dâu chú rể tên là Rakesh và Dasina đến từ thành phố Madurai của Tamil Nadu, miền Nam Ấn Độ. Đáng nói là Tamil Nadu đã mở rộng việc khóa chặt hoàn toàn và nghiêm ngặt khu vực thêm 2 tuần sau ngày 24 tháng 5. Bởi nơi này vẫn đang hứng chịu hơn 26.000 trường hợp nhiễm mới mỗi ngày. Theo Sputnik News, cặp vợ chồng trẻ đã thuê một chuyến bay tư nhân chở hơn 160 người. Theo video quay lại và lan truyền trên mạng xã hội Ấn Độ, những hành khách đông đúc đến nỗi đã chen chúc xô đẩy nhau để quan sát phần chính của lễ cưới khi chú rể bôi son đỏ lên trán vợ để thực hiện nghi thức. Lãng mạn đến độ trong mô tả cho biết máy bay thời điểm đó đang lượn trên ngôi đền Meenakshi nổi tiếng của Madurai. Vụ việc đã được coi là một sự vi phạm rõ ràng các tiêu chuẩn phòng dịch Covid-19 đang được ban hành tại Ấn Độ. Một cuộc điều tra đã lập tức được mở để tìm hiểu về sự việc. Vào tháng 7 năm ngoái, Ấn Độ đã ghi nhận những ổ dịch đám cưới, nơi lan truyền dịch bệnh với số lượng khủng khiếp, thậm chí là đã dẫn đến những cái chết đau lòng của cô dâu chú rể hay người thân họ hàng. Năm nay vào giữa tháng 4, khi làn sóng Covid-19 thứ 2 bắt đầu tấn công vào Ấn Độ, phần lớn các đám cưới dự kiến trên khắp đất nước đã bị hoãn lại để tránh bất kỳ hình phạt pháp lý hoặc gây lan truyền dịch bệnh. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FBNC.